Việt Nam, nơi trái tim tôi về. Ngày xưa kia, trên cánh đồng xanh mướt. Dòng sông trong veo, quê hương yên bình. Những kỷ niệm như hình ảnh trong mơ. Việt Nam ơi, quê hương của tôi. Việt Nam ơi, dù thay đổi thế nào. Trong tim tôi, bạn vẫn mãi là quê hương. Việt Nam ơi, dù xa xôi thế nào. Tình yêu này mãi mãi không phai mờ. Giờ đây quê hương đã thay đổi nhiều lắm những tòa nhà cao những cầu cảng hiện đại nhưng trong tim tôi hình ảnh ấy vẫn còn việt nam ơi quê hương của tôi việt nam ơi dù thay đổi thế nào trong tim tôi bạn vẫn mãi là quê hương việt nam ơi dù xa xôi thế nào tình yêu này mãi mãi không phai mờ từ những cánh đồng lúa xanh đến những tòa nhà cao tầng từ những con sông trong xanh đến những cầu cảng hiện đại dù có thay đổi thế nào trong lòng tôi vẫn luôn ghi nhớ việt nam ơi quê hương yêu dấu mãi mãi trong tim tôi việt nam ơi dù thay đổi thế nào trong tim tôi bạn vẫn mãi là quê hương việt nam ơi dù xa xôi thế nào tình yêu này mãi mãi không phai mờ việt nam hiện đại trong mắt tôi vẫn luôn là quê hương là nơi tôi trở về việt nam hiện đại trong trái tim tôi mãi mãi là tình yêu và niềm tự hào của tôi